Chiều 21 tháng 10 năm 2024, đèo Bảo Lộc, Lâm Đồng. Người dân sống gần đó nghe tiếng động mạnh từ phía sườn núi. Khi nhìn xuống, họ thấy một chiếc ô tô 5 chỗ nằm lật dưới vực. Túi khí đã bung, cửa xe biến dạng, khói bốc lên từ khoang máy. Lực lượng cứu hộ lập tức được điều đến hiện trường. Khi tiếp cận chiếc xe, lực lượng cứu hộ tìm thấy 2 người. Một người phụ nữ còn tỉnh, bị thương nhẹ, ngồi ở phía sau vô lăng. Một người đàn ông ngồi ghế phụ, không còn phản ứng. Họ đưa cả hai đến Bệnh viện 2 Lâm Đồng để cấp cứu. Sau đó, người đàn ông được xác nhận đã tử vong. Điều tra viên của công an thành phố Bảo Lộc có mặt tại bệnh viện ngay sau đó. Và ngay từ thời điểm này, họ đã có cảm giác rằng đây không phải đơn giản là một vụ tai nạn. Trung tá Phạm Ngọc Đằng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng, về sau kể lại rằng ngay khi nhìn vào hiện trường, ông và đồng đội đã nhận ra một số điểm không khớp với một vụ tai nạn thông thường. Vết bánh xe trên mặt đường ngay trước điểm lao xuống vực không cho thấy dấu hiệu phanh gấp hay mất lái đột ngột. Xe di chuyển như thể bị đánh lái sang trái một cách chủ động. Không có vật cản trên mặt đường, không có dấu vết trơn trượt, không có lý do kỹ thuật nào để xe lao khỏi đường theo hướng đó. Nhưng điều quan trọng hơn cả dấu vết trên mặt đường là tình trạng của người đàn ông ngồi ghế phụ. Kết quả kiểm tra ban đầu của bác sĩ cho thấy người đàn ông không có chấn thương đầu hay vỡ xương nghiêm trọng như những chấn thương thường gặp trong tai nạn xe hơi. Thay vào đó, cơ thể anh ta có biểu hiện của suy cơ quan toàn thân trước khi va chạm xảy ra. Nói cách khác, anh ta có thể đã chết trước khi xe lao xuống vực. Đây là câu hỏi đầu tiên mà điều tra viên đặt ra với người phụ nữ sống sót khi bà ta được sơ cứu ổn định. Trần Nguyễn Thu Trang, 40 tuổi, quê Đồng Tháp, đang sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Người đàn ông tử vong là anh MHV, 39 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, người tình của cô trong hơn 2 năm. Trang khai với cảnh sát rằng hai người đi cùng nhau lên Lâm Đồng và xe mất lái do đường trơn. Điều tra viên ghi nhận lời khai nhưng không có mưa ở đoạn đèo đó vào thời điểm xảy ra vụ việc. Và cung đèo nơi xe lao xuống cũng không phải là đoạn đường khó chạy. Điều tra viên bắt đầu dựng lại hành trình di chuyển. Camera giao thông trên tất cả các tuyến đường ghi lại hình ảnh chiếc xe. Dữ liệu điện thoại cho thấy hai người đang ở đâu và trong bao nhiêu tiếng. Bức tranh hành trình hiện ra. Hai người xuất phát từ Đồng Tháp vào buổi sáng ngày 20 tháng 10, chạy về thành phố Hồ Chí Minh vào chiều tối, rồi lên đường đi Lâm Đồng vào đêm khuya. Một hành trình không có lý do chính đáng, không có đặt phòng khách sạn, không có kế hoạch rõ ràng. Và khi điều tra viên tìm hiểu kỹ hơn về thời điểm người đàn ông tử vong, câu hỏi trở nên rõ hơn. Anh ta chết vào lúc nào và ở đâu? Giám định pháp y về sau đã xác nhận điều mà điều tra viên đã nghi ngờ. Anh V chết vào chiều ngày 20 tháng 10, không phải là ngày 21. Anh ta đã chết trước khi lên xe đến Lâm Đồng, ít nhất 15 đến 18 tiếng. Đồng nghĩa với việc trong suốt hành trình đó, từ Đồng Tháp lên thành phố Hồ Chí Minh qua một đêm, rồi từ thành phố Hồ Chí Minh lên Bảo Lộc, Trần Nguyễn Thu Trang ngồi trong xe cùng thi thể của anh V. Điều tra viên đặt câu hỏi trực tiếp: anh V chết như thế nào? Trang khai ban đầu rằng anh ấy đột nhiên ngất xỉu trên đường đi và cô không biết phải làm gì. Nhưng nếu anh V đột nhiên ngất xỉu và tình trạng nguy kịch, tại sao Trang không dừng xe, không gọi cấp cứu, không tìm trạm y tế gần nhất? Tại sao thay vào đó cô tiếp tục lái xe hàng trăm cây số xuyên đêm rồi lao chiếc xe có người đã chết bên trong xuống vực? Trang không có câu trả lời thỏa đáng. Cảnh sát truy xuất camera giao thông trên toàn bộ hành trình. Những khung hình lạnh lùng cho thấy chiếc xe của Trang di chuyển bình thường trong suốt đêm, không có dấu hiệu hoảng loạn, không dừng đột ngột, không tìm đường vào bệnh viện. Xe di chuyển đều đặn, nhất quán, theo đúng tuyến đường đã đi. Như thể người cầm lái biết mình đang đi đâu và làm gì. Điều tra viên xác định được rằng Trang đã dừng lại tại một phòng trọ ở quận 7 thành phố Hồ Chí Minh trong đêm 20 tháng 10 trước khi tiếp tục lên Lâm Đồng vào sáng sớm ngày 21. Nghĩa là thi thể anh V đã ở trong xe hoặc trong phòng trọ đó trong suốt khoảng thời gian đó. Khi được hỏi về điều này, Trang không còn giữ được bình tĩnh như trước. Kết quả giám định pháp y xác nhận trong máu và nội tạng của anh V có cyanua, nồng độ đủ gây tử vong. Không có loại chất độc nào khác, không có tổn thương nội tạng từ tai nạn xe hơi trước khi tử vong. Anh V bị đầu độc và vụ lao xe xuống đèo là hành động diễn ra sau đó. Đây không còn là điều tra tai nạn giao thông.
đây là điều tra án mạng. Khi điều tra mở rộng ra lịch sử điện thoại và hoạt động mạng xã hội của Trang, điều tra viên tìm thấy thứ họ muốn tìm. Một đơn hàng trên Facebook đặt mua 7 viên cyanua với giá 1,4 triệu đồng, được thực hiện vào đầu tháng 9 năm 2024, hơn một tháng trước khi vụ án xảy ra. Trang không mua cyanua trong cơn bốc đồng, cô ta đã có lên kế hoạch. Sau khi nhận hàng, Trang đã làm một việc mà điều tra viên gọi là thử nghiệm. Cô nghiền một phần nhỏ cyanua, trộn vào thức ăn rồi cho con mèo của mình ăn để kiểm tra hiệu quả của chất độc. Con mèo chết trong vài phút. Chỉ sau khi xác nhận độc tố có tác dụng, Trang mới tiếp tục thực hiện phần còn lại của kế hoạch. Trần Nguyễn Thu Trang và anh MHV quen nhau từ khoảng năm 2022. Cả hai đều độc thân và yêu nhau được hơn 2 năm. Mối quan hệ tốt đẹp cho đến cuối tháng 8 năm 2024, khi Trang nhận được một loạt tin nhắn và cuộc gọi từ một người phụ nữ tự nhận là đang sống cùng anh V và mẹ anh ta tại nhà riêng. Người phụ nữ đó cáo buộc Trang là kẻ phá hoại quan hệ của họ, kèm theo những lời lẽ xúc phạm và đe dọa. Trang đã đem chuyện đó để chất vấn anh V, nhưng không nhận được câu trả lời rõ ràng. Sự im lặng đó đối với cô đã thay cho lời xác nhận. Cô cảm thấy bị phản bội, bị dối trá sau hơn 2 năm, và đồng thời trong thời điểm đó, cô cũng đang chịu áp lực tài chính nặng từ gia đình. Trang sau này khai rằng, lúc đó cô nghĩ đến việc tự sát, mua cyanua ban đầu là để kết thúc cuộc đời mình. Nhưng ý định đó đã thay đổi. Sáng ngày 20 tháng 10, anh V lái xe đến phòng trọ của Trang. Trang nói với anh rằng cô mệt mỏi, muốn về thăm ba mẹ ở Đồng Tháp và rủ anh ấy đi cùng. Đây là lý do bình thường, anh V không có lý do gì để từ chối. Trên đường đi, Trang ghé vào một quán ven đường mua cho anh một ly cà phê đen đá. Lúc này, theo lời khai của Trang về sau, cô nhìn anh V ngồi lái xe và cơn ghen nổi lên một lần nữa. Trong khi anh tập trung lái xe, cô đã dùng áo khoác để che tay, lấy túi nhỏ chứa cyanua từ trong túi xách và đổ vào ly cà phê đang nằm trong khoang xe. Khoảng 3 phút sau khi uống cà phê, anh V có biểu hiện ngộ độc cấp. Anh dừng xe, mở cửa và gục xuống bên đường. Trang sau đó không gọi cấp cứu, không gọi người qua đường giúp đỡ. Thay vào đó, cô đưa anh V trở lại lên xe. Trang lái xe lên thành phố Hồ Chí Minh, dừng lại qua đêm ở phòng trọ ở quận 7, rồi sáng hôm sau tiếp tục lên Lâm Đồng. Khi đến đèo Bảo Lộc, cô lái xe qua lại rất nhiều lần trên đèo để tìm điểm thuận lợi. Điều tra viên xác nhận điều này qua camera giám sát trên đèo. Cùng một chiếc xe đi lên rồi quay xuống 3 đến 4 lần trước khi dừng lại ở đài tưởng niệm ở đầu đèo và vứt bỏ một số thứ xuống vực, trong đó có phần cyanua còn lại. Và rồi ở một đoạn đèo mà cô đã chọn sẵn, Trang đánh lái cho xe lao xuống sườn núi. Những mảnh bằng chứng đầu tiên đã đủ để điều tra viên xác định hướng điều tra. Đây không phải là tai nạn, đây là án mạng. Bước tiếp theo là xây dựng chuỗi bằng chứng đủ chắc để truy tố. Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Công an tỉnh Đồng Tháp, nơi tội ác thực sự xảy ra, cùng điều tra làm rõ. Điện thoại của Trang là kho tư liệu, lịch sử tìm kiếm, đơn mua cyanua, những tin nhắn qua lại với người bán hóa chất trên mạng xã hội. Tất cả vẫn còn nguyên vẹn. Trang không xóa. Có thể vì lúc lao xe xuống đèo, cô ta nghĩ mình sẽ không sống sót. Đây là sai lầm duy nhất trong kế hoạch mà nhiều mặt đã được chuẩn bị khá kỹ lưỡng. Trong quá trình điều tra, Trang được đưa đi giám định pháp y tâm thần. Kết quả xác nhận, trước, trong và sau khi gây án, Trang mắc bệnh trầm cảm vừa ở giai đoạn tiến triển, khiến cô hạn chế khả năng nhận thức và điều khiển hành vi tại thời điểm gây án. Đây là căn cứ mà phía bào chữa sử dụng để xin giảm nhẹ hình phạt. Nhưng đây cũng là thứ không thể thay đổi cho một sự thật. Một người đàn ông đã chết, và cái chết đó có chủ đích, có chuẩn bị và có thực hiện. Ngày 2 tháng 4 năm 2026, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp mở phiên tòa xét xử sơ thẩm. Hội đồng xét xử ghi nhận những tình tiết giảm nhẹ. Trang có bệnh tâm thần, tự nguyện bồi thường 100 triệu đồng cho gia đình nạn nhân, có nhân thân tốt, chưa có tiền án tiền sự và gia đình có công với cách mạng. Nhưng hội đồng xét xử cũng nhận định rõ, hành vi của Trang là đặc biệt nguy hiểm, có tính toán từ trước, xâm phạm quyền sống của con người và gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự xã hội. Hội đồng xét xử tuyên án 20 năm tù về tội giết người, 10 năm tù về tội hủy hoại tài sản, tổng hình phạt 30 năm tù.
anh MHV, 39 tuổi, chết trong một chiếc ô tô trên quốc lộ 30 trong một buổi chiều của chuyến đi mà anh không biết rằng người ngồi bên cạnh mình đã chuẩn bị sẵn từ nhiều tuần trước. Gia đình anh nhận lại 100 triệu đồng tiền bồi thường, nhưng không có phán quyết nào có thể trả lại điều họ đã mất. Sau vụ án này, nhiều câu hỏi được đặt ra về việc cyanua, một chất độc cực mạnh, có thể mua dễ dàng qua mạng xã hội với giá chưa đến 1,5 triệu. Không cần giấy tờ, không cần xác minh mục đích sử dụng. Từ vụ án Lê Thanh Vân năm 2001 đến vụ án của Trần Nguyễn Thu Trang năm 2024 đều bắt nguồn cùng một điểm xuất phát. Cyanua được mua một cách quá dễ dàng. Trang sống sót trong vụ lao xe vì túi khí đã bung kịp thời. Theo khai báo của cô sau đó, cô định chết cùng anh V trong vụ đó, để lại tất cả mọi thứ ở phía sau. Nhưng chiếc xe đã không giết được cô, và vì điều đó, tất cả mọi thứ muốn giấu đi đều trở thành bằng chứng. Vụ án Trần Nguyễn Thu Trang không phải là một vụ án của một kẻ xảo quyệt hay là một kẻ không có cảm xúc. Đây là một vụ án của một người đang chịu đựng điều mà cô nghĩ là sự phản bội. Và cuối cùng cô đã lựa chọn phương pháp tệ nhất. Trầm cảm là thật, đau đớn là thật, nhưng những điều đó không tự động biến thành lý do để một người khác phải chết. Anh V ngồi bên cạnh cô trong chiếc xe, uống ly cà phê cô đưa và không biết rằng đó là lần cuối cùng. Câu hỏi mà vụ án này để lại không phải là câu hỏi về luật pháp. Luật pháp đã trả lời bằng 30 năm tù. Câu hỏi là giữa khoảnh khắc cô quyết định mua cyanua và khoảnh khắc cô mở túi ni lông ra trong chiếc xe đó, có một điều gì hay có một người nào, một cuộc gọi nào, một khoảnh khắc nào có thể đã làm mọi thứ đi theo một hướng tốt đẹp hơn hay không? Chúng ta không biết, và có lẽ chính cô cũng không biết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập tuần này của Thế giới ngàn lớp.